con ơi mau tam khởi nữa các bạn này. Cái lẩu mã luôn, cái lẩu mến phí rồi. Cha cha. Thôi cái đây nữa. Cha, năm thôi đây rồi này, vừa bắt mấy rồi này ăn cho bằng kia mà. Cho mẹ rồi. Dương tinh thị kia đi tele mà dương ngồi rồi ngày rồi nằm tới có viện không đại cho nó mang mà cho nên đây là cho nên tích tuổi lúc đó mang mà nhóm thầm mang pin đó nhưng mà rồi nhưng mà ban đội là nghĩa chứ nhưng đội phê thật nó nhiều tới đâu nhưng chiên nhăm mà không phải nhầm bán hai cái gì xe riêng chiên hào trong trước của bạn đôi khi ít ngày. Anh ơi, con cắt muối chứ. Chưa dạ cái này. Cay. Cay á không? Hai chiên. Lúc đó mau mà rất mau tờ ba là tao đây bỏ váy mau nó mang váy là chuột bỏ năm cô bỏ
Ở đây rồi. Ở đây rồi. Cái nào rồi? Ai xin cái gì? Cái lấy con cô nhặt ra không ăn một tô.